Vâng. Đây là vợ tôi đang cầm chuối nè mọi người, đang bực mình tại vì không có chỗ vứt. Mấy chạm bây giờ? 今度の臨海線新木場行きは隣ホーム7番線から10番。まもなく保土ヶ谷。お待たせいたしました。江ノ島電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。今はご遠慮ください。ご理解とご協力をお願いいたします。有的人会在北极一个人嘛。 でもなんかcơm. Cái này ở Việt Nam gọi cá mòi. Ui giời, mình tưởng tượng đây là cái bàn tay của mình, mà đây là tô cơm.
Nay bọn mình sẽ đi quanh quanh khu Jinbocho và Ginza. Not to forget to take your card. Núi lửa phun trào. Nay bọn mình sẽ qua Shinjuku. Let's go. Do you need bed? No need. No need?
しよろしければ窓口開いてますよ。 Oh my. Câu chuyện đi ăn trưa. Bún chả kiểu Nhật. Cái hàng nó vẫn dài như thế từ lúc chúng tôi vào cho đến khi chúng tôi ra. The ticket is now printed. Please take your ticket and change. If you have bar seat, that would be perfect. I'm good. How are you? Yes, of course. Thank you so much. Người ta nói là đi Nhật vui lắm.
Bây giờ bọn mình đang đi đến Shimokitazawa. Sao tao quay quá trời, không nói tiếp đi. Không biết nói gì. Không treo vừa. 横断用紙ご記入終わりました。前の赤いボタンを押してご入力くださいませ。それでは少々お待ちくださいませ。失礼します。 Mình xuống má ơi. Sáu giờ chiếc bar này mới mở cửa và bọn mình đã lưu cái bar này vào list từ rất là lâu. Hy vọng là hôm nay vào sẽ còn hàng. Đây là cảnh tượng chúng tôi đang ngồi ở lên ăn bánh chờ mở cửa. Rồi, tiếp tiếp.
Cuối cùng thì cũng chuyển sang khách sạn tiếp theo. Khách sạn ở Tokyo về cơ bản thì nó cũng chỉ bé như thế này thôi. Xem view này là view gì nào. Đừng view như hôm qua là được. Ôi, mở cửa gì? Không biết nữa. Nhưng mà view nó kiểu như thế này. Đây người ta mở cho. Bọn mình sẽ đi chơi và đi mua sắm nốt ngày hôm nay rồi sáng sớm mai ra sân bay. Let's go. Cà phê ở Family Mart. Hả? Cà phê Family Mart Mãi Định. Không hiểu đây là dấu hiệu gì hay là đây là trường Hogwarts. Xem xong tháp Tokyo rồi thì bây giờ chúng tôi lại quay lại Shibuya. Quán Jasper gì đây? Đây quán Shimada kìa.
this cycling team in very strong team. Đây là cái shop mà vợ tôi vật vã hai vợ chồng tôi đi Thái Lan kiếm mà không có được một cái xo nào. Thế thì Nhật vô tình vô đây là Alice in Borderland xuất hiện. mấy con bé của tôi đang đi. Got this song up inside of me in a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height, what's your age, what's the price of your way? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money but the cost is double. Quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer. Been working too hard for this shit to not pop, so we about to get it poppin' now. Quiet life of desperation, so I'ma have to live a little louder. And no, I ain't gonna end up like the man trying to figure out the man who got it figured out. I just bought me a new condo, and in the same year I moved back home. Guess the 20s ain't as friendly as a place where you were born. Anytime you reach for something, they claim that you need nothing to satisfy your soul, but all the good stuff's bought and sold. Quiet life